Làm gì có chuyện trồng rau mà lại không cần hạt giống? Đó chắc chắn là suy nghĩ của bạn ngay lúc này đúng không? Chào bạn, đã quay trở lại với video tiếp theo của Coba Garden. Bình thường đi chợ hay siêu thị về, những phần gốc rau củ hay phần rìa dư thừa chúng ta hay quen tay vứt đi. Nhưng thực ra, chúng lại là kho báu để biến tấu thành một vườn rau mini xanh mướt đó. Thậm chí, cách trồng này còn nhanh và tiết kiệm thời gian hơn gieo hạt rất nhiều. Đảm bảo những ai mới tập tành trồng trọt trên ban công hay sân thượng nhỏ hẹp cũng nắm chắc 100% tỷ lệ thành công. Hôm nay, cô bà sẽ bật mí cho bạn 10 loại rau cực kỳ quen thuộc, không cần tốn tiền mua hạt giống mà cứ cắm xuống đất là mọc ầm. Và bật mí một chút, loại rau số 10 chắc chắn sẽ khiến bạn vô cùng bất ngờ và muốn đi trồng ngay lập tức đấy. Nên hãy nhớ xem đến tận cuối video nha. Rốt cuộc, đó là những loại rau gì? Cùng cô bà tìm hiểu chi tiết ngay thôi. Loại thứ nhất, cải thìa, hay còn gọi là cải Thượng Hải. Có người còn gọi nó là cải thìa sữa. Đây là loại rau xanh rất thường thấy trên bàn ăn của chúng ta. Vẻ ngoài xanh mướt đáng yêu, ăn giòn, cách chế biến đơn giản, lại giàu vitamin C, canxi, cùng lượng lớn caroten, axit folic, chất xơ. Cải thìa mua từ chợ về mặc dù không có rễ, nhưng chỉ cần bạn giữ lại một chút phần lõi, hay còn gọi là cuống cải, là có thể trồng xuống đất để nó mọc ra nhiều rau hơn. Lần sau không cần phải đi mua nữa. Hay giờ nhặt rau, bạn hãy gom những lõi cải này lại, sau đó có thể trồng trực tiếp chúng xuống đất. Có thể trồng vào luống rau nhỏ hoặc chậu hoa. Trước tiên, rắc một chút phân hữu cơ để nuôi dưỡng đất, sau đó trộn đều. Khoảng cách giữa mỗi lõi cải giữ ở mức 10 đến 15 cm là được. Vì lõi cải mới trồng chưa có rễ, cần một lượng nước lớn để duy trì lá và kích thích ra rễ. Nên tốt nhất mỗi ngày bạn đều phải tưới nước một lần, giữ cho đất luôn ẩm, giúp lá có thể phát triển bình thường và rễ ra nhanh chóng. 1 tuần sau, 2 tuần sau, 3 tuần sau, 4 tuần rồi. Xem ra sắp có thể thu hoạch được rồi. Loại thứ hai, cần tây. Chính là loại cần tây cây lớn rất thường thấy trong siêu thị. Từ vị trí cách gốc cần tây 5 cm ở dưới cùng, bạn cắt ngang một nhát dao. Phần bên trên đem đi nấu ăn. Phần gốc 5 cm phía dưới thì bạn đặt vào một chiếc đĩa sâu lòng có chứa nước. 3 đến 5 ngày sau, từ chính giữa mặt cắt sẽ mọc ra những chiếc lá cần tây tươi non. Lúc này, bạn có thể mang nó trồng xuống đất. Tương tự, chăm chỉ tưới nước, giữ cho đất ẩm. Sau 1 tuần, sau 2 tuần, 3 tuần, 4 tuần, cây mọc rất khỏe mạnh. Chẳng bao lâu nữa là có thể bắt đầu thu hoạch rồi. Loại thứ ba, rau muống. Thành phần dinh dưỡng của rau muống rất phong phú, chứa nhiều chất xơ, vitamin, khoáng chất, protein. Ăn rau muống có thể chống oxy hóa, chống lão hóa, ngừa ung thư, giảm cholesterol, thanh nhiệt, giải độc. Loại rau muống bổ dưỡng như vậy, thật ra không cần hạt giống cũng rất dễ trồng. Chọn vài cọng thân to khỏe từ mớ rau muống mua ở chợ về để giâm cành. Trên mỗi cành giữ lại khoảng 2 đến 3 đốt. Sau đó cắm nó xuống đất. Rất nhanh, cây sẽ ra rễ nảy mầm. Ở mức nhiệt độ khoảng hơn 20 độ C. Tầm 1 tháng là có thể bắt đầu thu hoạch. Trồng rau muống bằng phương pháp giâm cành này vừa tiết kiệm thời gian, lại vừa đỡ tốn tiền hạt giống. Giâm một chậu rau muống ngoài ban công, sau này muốn ăn thì không cần phải ra siêu thị mua nữa. Loại thứ tư, mồng tơi. Rau mồng tơi là loại cây thương thảo lâu năm, cực kỳ giàu vitamin, canxi và sắt. Mồng tơi mua từ siêu thị về cũng vô cùng dễ giâm cành. Chừa lại vài cọng thân cắm vào chậu hoa. Như vậy, sau này bạn sẽ có những cây mồng tơi do chính mình trồng rồi. Phương pháp cũng tương tự như giâm cành rau muống. Trên mỗi cọng thân giữ lại 2 đến 3 đốt, sau đó cắm xuống đất là được. Nếu muốn rễ ra nhanh hơn,
Bạn cũng có thể ngâm các cành này vào nước trước khoảng 3 đến 5 ngày. Sau đó, bạn sẽ thấy phần ngâm trong nước đã mọc ra rễ con. Lúc này là có thể cắm xuống đất hoặc chậu hoa. Khi mới giâm cành thì tưới nước một lần, sau đó cứ cách 3 đến 5 ngày lại tưới một lần. Cành mới giâm cần đặt ở nơi râm mát. Đợi khoảng 1 tuần sau khi cây bén rễ hồi xanh lại thì có thể chuyển ra nơi có đủ ánh nắng để cây phát triển thật tốt. Mồng tơi thuộc giống cây dây leo. Nhớ là khi cây mọc đến một độ cao nhất định thì phải làm giàn cho nó nhé. Loại thứ 5, khoai lang. Không chỉ những loại cây ăn lá mới có thể trồng trực tiếp, mà những loại cây lấy củ như khoai lang lại càng dễ đem đi trồng. Nếu muốn trồng khoai lang, bạn có thể chọn mua những củ đã bắt đầu nhú mầm. Trồng khoai lang có 2 phương pháp trồng và 2 cách ăn. Chúng ta nói về 2 phương pháp trồng trước. Cách thứ nhất là phương pháp thủy canh. Tìm một chiếc đĩa hoặc hộp chứa nước mà bạn thích. Chọn một củ khoai lang đã nảy mầm, đặt vào trong hộp, đổ thêm chút nước, ngập khoảng 1/3 củ khoai là được. 2 tuần sau, mầm nảy ra đã mọc cao 10 mấy cm. Bên trên còn có vài chiếc lá nhỏ. Đợi thêm một thời gian nữa, phần ngâm trong nước sẽ mọc ra một ít rễ con. Khoai lang thủy canh có thể dùng làm cây cảnh đặt trong nhà để ngắm. Đợi đến khi các nhánh cây mọc dài cỡ 2-30 cm thì có thể bẻ ra đem trồng xuống đất. Như vậy là tạo thành dây hom khoai lang, có thể dùng để ra củ. Phương pháp trồng thứ 2 là trồng trực tiếp củ khoai lang xuống đất. Tìm phần chuẩn bị mọc mầm hướng lên trên, cắm thẳng đứng xuống đất như vậy là được. Có thể để lồi một phần củ trên mặt đất hoặc vùi lấp toàn bộ đều được. Tưới nước định kỳ. Thật ra khoai lang rất sợ ngập úng nên không cần tưới quá nhiều nước, chỉ cần giữ cho đất không bị khô tơi là được. Tương tự, đợi khi mầm khoai lang lớn lên thì có thể bẻ cành mầm để trồng vào đất. Việc trồng khoai lang mà cô ba vừa nói có 2 cách ăn. Một là có thể ăn lá khoai lang hay còn gọi là rau lang. Rau lang là loại rau rất bổ dưỡng. Mặc dù trồng rau lang thường có giống hom chuyên lấy lá để trồng, nhưng nếu chúng ta mua một củ khoai lang về tự trồng ra mầm thì thực ra vẫn có thể ăn được, và mùi vị cũng không tồi. Đây là khoai lang mình trồng vào mùa xuân năm nay. Bây giờ lá mọc tùm quá rồi, luống rau không chứa nổi nữa. Thế là mình cắt một ít đọt non, mang về nhà xào, làm một đĩa rau lang xào tỏi ăn cực kỳ ngon miệng. Cách ăn thứ 2 thì tất nhiên là đợi đến mùa thu, đào củ khoai lang lên để ăn thôi. Loại thứ 6, khoai tây. Mua một ít giống khoai tây mà bạn thích ăn, để ở nhiệt độ phòng để kích mầm. Đợi đến khi chúng mọc mầm là có thể bắt đầu đem trồng. Với những củ khoai tây nhỏ hoặc củ chỉ có một mắt mầm thì bạn có thể đem trồng nguyên cả củ. Nhưng nếu củ khoai tây to hoặc trên củ có vài mắt đều nảy mầm thì bạn có thể cắt củ khoai đó ra, đảm bảo mỗi miếng khoai cắt ra đều có một mắt mầm. Sau đó đem phơi râm 1-2 ngày để mặt cắt khô lại là có thể đem trồng trực tiếp được rồi. Khoai tây thích hợp trồng ở những nơi có tầng đất sâu một chút. Xét cho cùng, nó là thân củ ngầm, cần không gian phát triển dưới lòng đất đủ lớn mới được. Bón đủ phân lót, tự trồng ở nhà mà. Tốt nhất là bón phân hữu cơ. Khoai tây vùi xuống đất một thời gian sau, sẽ thấy những cây mầm xanh non nhú lên. Thường thì trồng vào mùa đông hoặc đầu xuân. Đến giữa mùa hè, khi dây khoai tây bắt đầu héo rũ là có thể thu hoạch rồi. Lúc đào khoai tây cũng là một việc rất vui. Hiện trường đào bới sẽ rất náo nhiệt. Loại thứ 7, tỏi. Mặc dù tỏi mua về, chúng ta có thể dùng để trồng ra nhiều củ tỏi hơn. Nhưng do thời gian sinh trưởng của tỏi khá dài, lại còn phải trải qua mùa đông. Cách trồng như vậy tính ra không hiệu quả đối với những không gian nhỏ. Vì vậy, thông thường, mình dùng tỏi để trồng mầm tỏi xanh hoặc mầm tỏi vàng. Thời gian sinh trưởng cực kỳ ngắn mà sản lượng lại cao. Bóc bỏ lớp vỏ ngoài cùng của nguyên củ tỏi.
tách nhẹ các tép là có thể trồng trực tiếp. Bạn cũng có thể tách rời từng tép tỏi ra, bóc sạch vỏ từng tép một. Nhưng thường thì mấy bước này mình bớt được là bớt. Mình hay trồng luôn nguyên cả cụm. Những củ tỏi đã lột vỏ ngoài này có thể trực tiếp mang đi trồng tỏi xanh hoặc tỏi vàng. Tìm một chiếc khay đáy phẳng, có độ sâu một chút. Thông thường, mình sẽ thêm vào một ít đất tơi xốp. Bạn cũng có thể chỉ trồng thủy canh, không dùng đất. Nhiều mình phát hiện ra, nếu cho một ít đất vào trong đó, những củ tỏi này sẽ dễ bám rễ hơn. Mầm tỏi mọc lên với tốc độ nhanh hơn và mập mạp hơn. Không cần quá nhiều đất, một chút xíu là đủ. Tưới đẫm nước, giữ cho đất ẩm ướt. Sau đó xếp từng củ tỏi vào như thế này là xong. Bước tiếp theo, tùy thuộc vào việc bạn muốn ăn mầm tỏi màu gì. Nếu muốn ăn loại màu xanh, thì hãy đặt chúng ở nơi có ánh sáng mặt trời. Như vậy có thể mọc ra cây mầm xanh cứng cáp. Còn nếu muốn ăn mầm tỏi vàng, thì cần phải tạo cho nó một môi trường sinh trưởng tối tăm. Có thể giống như mình, đặt nó vào trong một chiếc thùng lớn sẫm màu không lọt sáng, hoặc úp một chiếc hộp giấy cao lên trên khay đựng. Tóm lại là làm sao để nó không tiếp xúc với ánh sáng là được. Một tuần sau, mở ra xem thử. Mầm đã mọc rất cao rồi, chừng ít nhất 15 cm. Nhặt bỏ lớp vỏ tỏi bị đẩy lên trên đỉnh, chỉnh trang lại một chút, nắn lại những tép tỏi bị mọc lệch. Bổ sung nước một lần, nậy nắp lại, để nó tiếp tục phát triển thêm vài ngày. Qua thêm 3 ngày nữa, cây đã mọc đụng nóc, không còn chỗ để mọc nữa. Cần phải thu hoạch thôi. Đám mầm tỏi vàng này, từ lúc trồng xuống cho đến khi thu hoạch, chỉ mất đúng 11 ngày. Cắt được một nắm lớn, đủ để làm một bữa thịt xào tỏi vàng ngon lành. Sau khi thu hoạch xong, lại tưới nước một lần nữa, rồi đặt lại vào trong hộp. Như vậy, một khay tỏi có thể trồng và thu hoạch liên tục ít nhất 3 lần. Loại thứ 8, hành tây. Hành tây là loại rau rất thường thấy và thường xuyên được sử dụng trong cuộc sống của chúng ta. Rẻ, bổ dưỡng, dễ bảo quản. Những ưu điểm này giúp nó trở thành loại rau củ không thể thiếu trong căn bếp. Trồng hành tây, chúng ta không cần dùng nguyên cả củ. Có thể lấy phần có gốc rễ, chừa lại nhiều một chút, khoảng chừng 1/3 đến 1/4 củ hành là được, cắt ngang từ vị trí này. Miếng nhỏ này là có thể đem đi trồng rồi. Tìm một chiếc hộp để ngâm phần gốc hành tây trong nước vài ngày. Làm vậy vừa giúp gốc ra rễ nhanh, lại vừa để mặt cắt phía trên tự khô tự nhiên. Chú ý, cố gắng đừng để phần mặt cắt bị ngâm vào nước. Đặt vào trong một chiếc cốc là một cách rất hay. Chỉ mới 2 ngày, rễ con đã mọc dài thế này rồi. Lúc này có thể chuyển ra đất để trồng. Trồng xuống đất tơi xốp, cây sẽ mọc tốt hơn. Tất nhiên, nếu bạn tiếp tục trồng thủy canh trong nước, nó vẫn có thể mọc ra mầm hành. Nếu muốn nó ra củ hành tây thì phải trồng xuống đất. Nhớ tưới nước định kỳ, giữ cho đất luôn ẩm. 10 ngày sau, mầm hành tây đã nhô lên rồi. Sau đó, những cọng mầm hành tây này có thể sử dụng giống như hành lá thông thường, thu hoạch định kỳ nhiều lần. Xào thịt hay xào trứng đều rất ngon. Nếu bạn muốn trồng để nó ra củ hành tây, thì thời gian trồng có thể phải kéo dài nửa năm. Mùa thu trồng, xuống mùa xuân mới thu hoạch. Loại thứ 9, hành lá. Hành lá có lẽ không cần mình phải giới thiệu quá nhiều, vì ai cũng biết nó cực kỳ dễ trồng. Nhưng nếu trồng bằng hạt thì tiến độ lại siêu chậm. Vì vậy, phương pháp hiệu quả nhất chính là mua một nắm hành lá, cắt lấy phần đầu hành trắng, đem trồng xuống đất. Cách trồng cũng vô cùng đơn giản. Đào một rãnh nhỏ, xếp các đầu hành ngay ngắn vào đó, sau đó lấp đất lên. Khả năng ra rễ của hành lá rất khỏe. Cho dù bạn trồng thế nào, chỉ cần dính một chút đất hoặc nước là nó có thể ra rễ nảy mầm ngay, nên hoàn toàn không cần lo trồng không sống.
Hơn nữa, nó còn chịu hạn rất tốt. Lần đầu tiên khi trồng, tưới chút nước, sau đó thì không cần phải tưới nước thường xuyên nữa. Trồng xuống chưa được mấy ngày, cây đã mọc ra lá mới, mọc siêu nhanh. Như vậy là có thể thường xuyên ngắt lá ăn dần rồi. Nếu trồng nhiều vài khóm, thì từ nay về sau không bao giờ phải đi mua hành nữa. Và đây, loại thứ 10, các loại cây thảo mộc hay còn gọi là rau thơm. Bất ngờ chưa? Chắc hẳn nhiều bạn nghĩ, rau thơm thì phải mua cây giống ngoài tiệm cây cảnh, hoặc phải gieo hạt rất cực đúng không? Nhưng sự thật là rất nhiều loại cây thảo mộc đều cực kỳ dễ giâm cành. Những loại cô ba thường trồng nhất là húng quế, hương thảo và bạc hà. Những loại rau thơm này cắm vào nước thì dễ ra rễ, cắm xuống đất thì mọc lên luôn. Ở nhà giâm vài chậu rau thơm như thế này, lúc nhà bếp cần dùng tới sẽ cực kỳ tiện lợi. Dùng nguyên liệu tươi ngon nhất để nấu ra những món ăn tuyệt hảo nhất. Ngoài 10 loại này ra, thực tế còn có rất nhiều loại rau củ khác có thể trồng trực tiếp mà không cần hạt giống. Ví dụ như còn có gừng, củ mài. Chỉ cần chúng ta chịu khó thử nghiệm thực hành thì có thể khám phá ra thêm nhiều loại rau củ thú vị như thế này, giúp điểm tô thêm nhiều niềm vui cho không gian sống của chúng ta. Bạn đã từng trồng qua những loại rau củ nào không cần hạt giống khác chưa? Để lại bình luận ở phía dưới video và chia sẻ cùng cô ba cũng như mọi người nhé. Cảm ơn cả nhà đã xem hết video hôm nay. Nếu thấy cách làm này hữu ích, nhớ đăng ký tên Cô Ba Garden nha, để mình có động lực chia sẻ thêm nhiều mẹo trồng cây, chăm vườn dễ làm, tiết kiệm và phù hợp với điều kiện ở Việt Nam. Chúc cả nhà có một khu vườn xanh tốt. Mình gặp lại ở video sau.